Những cảnh phim đáng sợ được lấy từ camera an ninh này được chia sẻ bởi một người phụ nữ có tên là Angela. Cô cho biết một đêm nọ, trong khi cô đang loay hoay dưới bếp, còn đứa con nhỏ của cô vẫn đang ngủ say trong nồi. Nhưng đột nhiên con bé khóc nấc lên từng cơn. Và điều đó không có gì lạ với cô, bởi trước đó đứa con gái nhỏ thường hay khóc đêm. Có lần Angela đã chứng kiến tận mắt một cảnh tượng lạ. Trước khi con bé khóc, nó đã nhìn chằm chằm vào một khoảng trống rất lâu. Và cũng chính khoảnh khắc đó, Angela đã mơ hồ đoán ra được phần nào bên trong ngôi nhà này đang hiện hữu một thứ gì đó mà mắt cô không thể thấy, nhưng ngược lại đứa con nhỏ của cô lại có thể nhìn thấy. Cho đến một đêm muộn, một trong những camera trong khu sân sau phát ra thông báo đang có một người bên trong. Khi đó Angela chỉ nghĩ rằng chồng mình đi làm về, nhưng thay vào suy nghĩ đó là một sự hiện ra vô cùng ma quái như thế này. Ban đầu, khi nhìn thấy hình dáng này, Angela nghĩ rằng đó chỉ là hình ảnh phản chiếu của một thứ gì đó đang ở gần tấm kính mà thôi. Nhưng một lúc sau, hình ảnh nhợt nhạt đó dần tan biến. Dành cho những ai quan tâm về bóng ma cô gái nhỏ, Angela đã cập nhật thêm một video giải thích như thế này. Okay, so this is the area, the door that it was like standing inside. We don't have anything or keep anything in this area because it's a walkway and it would be really awkward. And then this is where the security camera is. So when I looked at the footage, I expected to see a person. I didn't expect to see that though. Sau lời giải thích của Angela, nhiều người xem càng tin hơn. Hình dáng nhợt nhạt này chính là hồn ma của một bé gái và cũng là nguyên nhân chính khiến cho con gái Angela khóc nấc mỗi đêm. Cảnh phim ma quái sau đây được chia sẻ bởi một giáo viên người Mỹ không rõ danh tính. Anh ta cho biết lúc bấy giờ anh đang đến lớp học để trang trí bên trong. Nhưng khi đến nơi, anh đã khựng lại và không dám bước vào trong, bởi chính mắt anh đã nhìn thấy một thứ khiến sống lưng anh lạnh buốt. Alright, I'm just finishing up putting up decorations for the students when they get back. I was on the smartboard setting things up. I'm taking a step back, and you guys know me. I stay late often. It's just me here and the janitor, and let me show you. Do you see? Do you see? I mean, is that not a kid sitting right there?
Người giáo viên này cho biết anh đã công tác ở đây từ rất lâu và biết rõ ngôi trường này không hề có một quá khứ đen tối nào. Nếu có thì cũng chỉ là những câu chuyện thiêu dệt của những đứa trẻ tinh nghịch trong lớp mà thôi. Nhưng đêm này không tin anh cũng phải tin, bởi cái hiện tượng ma quái đó đã xảy ra ngay phía sau anh. Rõ ràng phản chiếu qua tấm bảng là một cái bóng lờ mờ có hình dáng tương đương với một đứa bé đang ngồi lặng yên trên cái ghế ở cuối dãy lớp. Người đàn ông nói rằng ban đầu anh không muốn tin đó là thật, nên ngày hôm sau anh trở lại ngay vị trí cũ để kiểm tra xem hình bóng ma quái còn ở đó hay không. Giống như việc làm của anh là để chứng minh rằng cái bóng kia chỉ là ảo giác mà thôi. Nhưng đến lúc này anh ta biết rằng sự cố chấp của mình chỉ mang tính chất an ủi, bởi rõ ràng phản chiếu qua tấm bảng lúc bấy giờ chỉ có những chiếc ghế trống. Và hình dáng lờ mờ của một đứa bé đang ngồi lặng yên trên ghế đã không còn ở đó. Người giáo viên này cho biết thêm, vài tháng trước, một tai nạn thương tâm đã xảy ra với một bé gái, khiến cho cô bé không qua khỏi. What is happening? I wanted to respect their privacy, but they just put a girl in the back. Và cũng kể từ đó, những tin đồn về bóng ma cô bé kia ngày một lan rộng. Đêm này chứng kiến tận mắt sự xuất hiện của cái bóng ma quái này, người thầy đã bắt đầu tin hơn vào những câu chuyện được đồn đoán kia. Nicolas, người Argentina, đã có chia sẻ một cảnh phim quái dị lên trang cá nhân và cho biết một đêm nọ, gia đình anh đang đổ xe trên một con phố ở Buenos Aires. Vô tình họ nhìn thấy một hiện tượng cực dị đang diễn ra bên trong một ngôi nhà bên kia đường. Ay, beso. No, no es normal eso. No. Ahí paró. A ver cómo voy. Nhìn từ xa ta khó có thể xác định được thứ đó chính xác là gì. Phần lớn người xem tin rằng đó là một người đang di chuyển qua lại một cách vô định, như thể người đó đã được lập trình sẵn như vậy. Ban đầu dáng người kỳ lạ di chuyển một cách chậm rãi, sau đó nó bắt đầu tăng tốc. Lúc này bạn sẽ có cảm giác người trong nhà không còn đi nữa, mà là đang bay. Khi mới xem qua cảnh phim ma quái, người ta chỉ nghĩ rằng một ai đó đang đi lại trong nhà của họ, giống như là một hoạt động bình thường mà thôi. Nhưng càng về sau chứng kiến dáng người đó bay qua bay lại trong nhà, họ đã bác bỏ đi suy nghĩ ban đầu. Vì một người bình thường, không ai có thể di chuyển nhanh đến mức như vậy. Còn bạn nghĩ sao về cảnh phim kỳ lạ này? Đặt suy nghĩ của bạn dưới phần bình luận nhé!